Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Lời nói đầu tiên, Ngọc Quyên xin kính chúc quý vị một kỳ nghỉ lễ vui tươi, an lành và hạnh phúc. Kính thưa quý vị, trong những dịp lễ Tết, nhu cầu vui chơi, ăn uống của chúng ta ngày càng có nhiều xu hướng tiện lợi và đa dạng, với nhiều sự lựa chọn ở những hàng quán bắt mắt, ngon miệng, mà không phải lúc nào cũng đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, dẫn đến những tình trạng phiền toái và nguy hiểm như tiêu chảy cấp hay ngộ độc thực phẩm. Trong chương trình ngày hôm nay với chủ đề tiêu chảy cấp ở trẻ em, chúng tôi sẽ cùng tìm hiểu với bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại khoa nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về những căn bệnh nguy hiểm này. Xin quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào tất cả quý vị. Kính thưa quý vị, như ở phần mở đầu, Dược sĩ Ngọc Quyên đã giới thiệu, hôm nay phòng khám chúng tôi sẽ trình bày với quý vị về một cái căn bệnh thường gặp, nhất là ở nhóm tuổi trẻ em, đó là căn bệnh tiêu chảy cấp. Trước khi đi vào chủ đề chính, tôi xin được lược qua cái phần dịch tễ của cái căn bệnh tiêu chảy cấp này. Thưa quý vị, theo Tổ chức Y tế Thế giới đó, thì hàng năm ở các cái nước đang phát triển có hơn 700 triệu lượt trẻ em ở cái nhóm tuổi dưới 5 tuổi bị cái căn bệnh tiêu chảy, và trên 1,8 triệu trẻ em chết vì cái căn bệnh này. Và trên toàn thế giới thì mỗi một năm đó, một trẻ trung bình mắc hơn 3 lượt tiêu chảy trong một năm. Tại Mỹ là một cái quốc gia tiên tiến về bậc nhất thế giới, thì mỗi một năm đó cũng có hơn 1,5 triệu lượt trẻ em phải đi khám vì cái căn bệnh tiêu chảy này, và có hơn 200.000 bé phải nhập viện trong một năm. Trong số đó thì có khoảng 300 bé tử vong. Đó là một cái con số đáng ghi nhận, đặc biệt là ở một cái nước tiên tiến và bậc nhất thế giới mà người ta còn bị với một cái tỷ lệ cao như vậy. Còn ở tại Việt Nam đó, thì tiêu chảy là một trong 10 cái căn bệnh có cái tỷ suất mắc và chết cao trong nhiều cái thập niên vừa qua. Người ta ước tính rằng hàng năm ở nước ta có trên 12.000 trường hợp tử vong do cái căn bệnh tiêu chảy này. Tại Hồ Chí Minh thì là một cái thành phố lớn bậc nhất của Việt Nam, thì người ta thống kê, người ta thấy rằng tiêu chảy là cái nguyên nhân thứ hai đưa trẻ đến khám tại các cái cơ sở y tế. Và người ta thống kê từ tháng 2 năm 2013 cho đến tháng 9 năm 2014 có trên 150.000 lượt bệnh nhi đến khám tại Bệnh viện Nhi đồng 1 và Bệnh viện Nhi đồng 2. Có khoảng trên 80% các cái trường hợp tử vong là do tiêu chảy và xảy ra ở cái nhóm trẻ dưới 2 tuổi. Đỉnh cao nhất là thuộc cái nhóm từ 6 tháng đến 12 tháng tuổi. Và người ta thấy rằng cái nguyên nhân gây tử vong chính ở cái bệnh tiêu chảy cấp này đó là do mất nước và điện giải. Vì cái tính chất nguy hiểm của cái căn bệnh này mà năm 1982 đó thì cái chương trình phòng chống bệnh tiêu chảy quốc gia được triển khai dưới cái sự tài trợ của UNICEF và đã được đi vào hoạt động với cái mục tiêu là giảm tỷ lệ mắc và tỷ lệ tử vong do cái căn bệnh tiêu chảy gây ra ở trẻ em. Cái chương trình đó gọi là chương trình CDD, được triển khai từ năm 1982. Thì đó là tôi xin lược qua về cái tình hình dịch tễ của cái căn bệnh tiêu chảy cấp này để cho quý vị thấy rằng đó là một cái căn bệnh tuy là thường gặp nhưng cũng rất là nguy hiểm đối với tính mạng của trẻ em nếu mà chúng ta không có các cái biện pháp để mà xử trí kịp thời. Thì đi vào cái định nghĩa của tiêu chảy cấp là gì? Thì người ta định nghĩa rằng tiêu chảy là cái tình trạng đi ngoài phân lỏng hoặc là tóe nước bằng hoặc trên 3 lần trong 24 giờ thì được gọi là tiêu chảy. Và trong cái nhóm bệnh tiêu chảy này người ta chia ra làm hai cái thể. Thứ nhất là tiêu chảy cấp và thứ hai là tiêu chảy kéo dài. Thì tiêu chảy cấp đó là cái tiêu chảy khởi đầu cấp tính, tức là nó xảy ra đột ngột và nó kéo dài không quá 14 ngày thì gọi là tiêu chảy cấp. Và tiêu chảy kéo dài thì cái thời gian tiêu chảy nó trên 14 ngày thì gọi là tiêu chảy kéo dài. Ở đây trong cái phạm vi chương trình này chúng ta chỉ có bàn về cái trường hợp thứ nhất là tiêu chảy cấp, bởi vì nó chiếm tới 95% trong các cái bệnh tiêu chảy cấp ở trẻ em, thường là ở cái thể cấp này kìa các bạn. Cho nên là chúng ta tập trung nghiên cứu vào cái thể tiêu chảy cấp. Thì người ta
Còn định nghĩa một cách chi tiết hơn là tiêu chảy cấp ở trẻ em đó là đi tiêu nhiều lần hơn bình thường và thay đổi cái tính chất của phân, như là phân lỏng, toàn nước hay là có lẫn đàm lẫn máu là cái tính chất của nó, và nó kéo dài dưới 14 ngày. Sở dĩ người ta nhấn mạnh tới là đi tiêu nhiều lần hơn bình thường là bởi vì ở trẻ em đó thì mỗi một lứa tuổi nó có những cái số lần phân, số lần đi vệ sinh ở bên ngoài khác nhau, cho nên là người ta quy định rằng nó phải là đi nhiều lần hơn bình thường và nó có cái thay đổi về tính chất của phân nữa. Thì quý vị biết rằng thông thường đó, ở trẻ em dưới 1 tuổi đó thì tiêu chảy được định nghĩa là khi trẻ đi tiêu gấp đôi cái số lần bình thường. Lấy ví dụ một trẻ em mà một ngày nó đi 4-5 lần chẳng hạn, thì bây giờ nó phải đi 10 lần thì mới được gọi là tiêu chảy. Bởi vì nếu mà trẻ ở dưới 6 tháng nó có thể là nó đi từ 3 đến 10 lần một ngày cũng vẫn là bình thường các bạn. Đối với trẻ trên 1 tuổi đó thì khi mà trẻ đi tiêu phân lỏng toàn nước từ 3 lần một ngày trở lên thì được định nghĩa đó là tiêu chảy. Trước khi mà chúng ta đi vào cái chủ đề chính của cái bệnh tiêu chảy thì mình cũng phải nên biết qua về cái phân bình thường của trẻ như thế nào. Thì đối với trẻ nhỏ mà dưới 1 tuổi đó, đặc biệt là dưới 6 tháng thì có thể là cái tần suất đi tiêu của bé nó nhiều lần hơn bình thường trong một ngày, từ trung bình 3 đến 10 lần trong một ngày, hoặc là có khi hơn nữa, hoặc là cũng có khi 4-5 ngày bé mới đi 1 lần. Trường hợp đó cũng là vẫn bình thường. Thì phân của trẻ nhìn thì có thể là sệt, có thể lỏng, có thể là nhiều màu khác nhau như màu vàng, màu xanh hoặc là màu nâu. Kể cả những cái trường hợp mà bé đi phân lỏng mà phân nó có những cái hạt giống như là bông cải thì đó cũng là cái phân bình thường. Trẻ bú sữa mẹ đó thì cái lượng phân nó có thể nhiều hơn cái lượng phân của các cái bé mà uống sữa ngoài, rồi phân của nó cũng lỏng hơn là các cái bé mà được uống sữa ngoài, cũng như là cái màu sắc của nó thường là cái màu nó lợt hơn. Còn những cái bé mà uống sữa bình á, thì thường là nó đi phân nó đặc hơn và cái màu của nó cũng sậm hơn. Và trẻ từ 1 tuổi trở lên á, thì thông thường có khoảng 1 đến 2 lần đi tiêu trong một ngày là bình thường. Thì quý vị thấy rằng ở trên màn hình của quý vị đó là một số những cái mẫu phân bình thường ở như trẻ em từ cái nhóm lứa tuổi mới sinh ra cho đến từ 6 đến 12 tháng tuổi để quý vị tham khảo. Quý vị biết được là cái phân nào là cái phân bình thường và cái phân nào là cái phân bất thường. Thì chúng ta vừa định nghĩa về cái bệnh tiêu chảy, thì tiêu chảy là cái số lần nó đi bằng hoặc trên 3 lần trên 24 giờ và hoặc là nó đi nhiều gấp đôi cái số lần đi bình thường của bé và phân của nó toàn nước, thì đó là cái bệnh tiêu chảy cấp. Thì cái nguyên nhân của bệnh tiêu chảy cấp này ở đâu? Chúng ta biết rằng cái tác nhân gây tiêu chảy cấp thường gặp nhất ở trẻ em đó là nhiễm siêu vi, cụ thể là rotavirus. Thì khi mà nhiễm cái con siêu vi rotavirus này đó thì nó là cái nguyên nhân hàng đầu trong các cái bệnh lý tiêu chảy ở trẻ em, và nó chiếm trên 50% do cái siêu vi rotavirus này gây ra. Kế đến là trẻ bị nhiễm vi khuẩn hoặc là ký sinh trùng thì cũng gây ra tiêu chảy, hoặc là một số bé mà uống kháng sinh kéo dài thì cũng gây ra cái tình trạng tiêu chảy do nó rối loạn cái lợi khuẩn ở trong cái đường ruột của nó. Ở Việt Nam thì quý vị biết rằng là cái vấn đề sử dụng kháng sinh còn là một cái vấn đề rất là nan giải. Ở chỗ nào cũng bán kháng sinh được, không cần theo toa bác sĩ, và một số các cái gia đình thì cũng có thói quen là cứ dùng kháng sinh một cách bừa bãi, không có theo cái y lệnh của bác sĩ, cho nên nó gây những cái hậu quả rất là nặng nề. Và ngoài cái vấn đề mà gây ra lờn thuốc kháng sinh, còn để lại cái hệ lụy là trẻ tiêu chảy do cái sử dụng kháng sinh không đúng, không hợp lý. Cái nguyên nhân thứ tư nữa là do rối loạn tiêu hóa, do hấp thu ở ruột, nhất là trong những cái trường hợp mà chúng ta đổi sữa. Giả sử như là hôm nay chúng ta uống cái hiệu sữa này, rồi qua tháng sau chúng ta đổi lại cái sữa khác, thì cũng có thể làm cho trẻ bị tiêu chảy do trẻ em nó chưa quen với lại cái công thức của sữa mới. Một số các cái yếu tố làm tăng cái nguy cơ mắc tiêu chảy
thì gồm có lứa tuổi, thường hay gặp nhất là từ 6 tháng đến 12 tháng tuổi. Thì cái nhóm lứa tuổi này là trẻ đã bắt đầu tập ăn dặm rồi, thì nó cũng là một trong những cái yếu tố nguy cơ dễ bị trẻ em mắc tiêu chảy nhiều hơn các cái trẻ khác. Kế đến nữa là trẻ bị suy dinh dưỡng thì cũng dễ dàng bị tiêu chảy hơn. Ngoài ra còn có các cái bệnh lý khác như suy giảm miễn dịch chẳng hạn. Một cái tập quán không tốt của các cái gia đình đó là chúng ta cho bé bú bình, hoặc là ăn dặm không đúng cách, như là chúng ta vệ sinh cái bình sữa, chúng ta dùng cái nguồn nước không có được vô khuẩn, rồi chúng ta vệ sinh tay chân trước khi mà chế biến, hoặc là chúng ta vệ sinh khi mà chúng ta xử lý phân cho trẻ cũng không hợp vệ sinh. Đó cũng là một trong những cái nguyên nhân gây ra tiêu chảy. Trẻ lớn hơn thì có thể do ngộ độc thực phẩm chế biến sẵn, nhất là những cái hàng quán mà bán những cái thức ăn ở lề đường chẳng hạn. Thì đó là những cái nguyên nhân gây ra tiêu chảy cấp ở trẻ em. Khi mà trong gia đình chúng ta có một trẻ bị tiêu chảy thì chúng ta phải chăm sóc tại nhà như thế nào? Điều thứ nhất là chúng ta phải cho trẻ uống nhiều hơn bình thường. Đối với các cái trẻ bú mẹ thì phải cho trẻ bú nhiều hơn, thường xuyên hơn và bú nhiều lần hơn bình thường. Vì khi mà trẻ bị tiêu chảy thì trẻ thường mất nước và trẻ rất là cần năng lượng để hoạt động, cũng như là tránh cái tình trạng mất nước cho bé. Kế đến nữa là chúng ta cho uống Orezon, hay chúng ta còn gọi cái tên thông thường là nước biển khô. Thì chúng ta pha một gói nước biển khô trong một cái nước chính và chúng ta cho bé uống. Thứ nhất là chúng ta cho bé uống theo cái nhu cầu của bé, hoặc là cho uống từ 50 đến 100 ml sau mỗi lần mà trẻ đi tiêu. Thì 50 đến 100 ml thì nó khoảng bằng một cái ly cà phê nhỏ của chúng ta. Còn đối với trẻ lớn hơn trên 2 tuổi thì chúng ta cho uống từ 100 đến 200 ml sau mỗi lần mà bé đi tiêu. Chúng ta cho bé uống thì chúng ta nên cho uống từng muỗng nhỏ một để tránh cái tình trạng mà bé bị ói ra. Ngoài các cái lần đi tiêu thì chúng ta còn nên cho bé uống thêm các cái nước như nước trái cây, nước cháo, nước sữa chẳng hạn, để tránh cái tình trạng mất nước cho bé. Ngoài ra thì nếu mà ở nhà chúng ta không có nước biển khô thì chúng ta có thể dùng những cái loại nước mà có sẵn trong gia đình để chúng ta chế biến. Chúng ta có thể dùng nước dừa, thường là một trái dừa, chúng ta để vô một chút xíu muối, thì nó có thể thay thế được, giống như là cái nước Orezon, giống như là một cái gói nước biển khô. Hoặc là chúng ta dùng cháo trắng và thêm một chút xíu muối vô, chúng ta cho uống. Thì đây là cái gọi là cái phác đồ A đó, cái phác đồ bù nước tại gia đình. Thì cái phác đồ này cũng được Tổ chức Y tế Thế giới người ta chấp thuận, cũng như là Bộ Y tế Việt Nam mình hướng dẫn. Ngoài ra thì chúng ta cho trẻ uống thêm kẽm để hỗ trợ tiêu hóa cho bé. Và chúng ta tiếp tục cho trẻ ăn. Nhiều cái gia đình thì khi mà có thấy trẻ em nó bị tiêu chảy thì thường là các cái bà mẹ không có cho bé ăn, hoặc là hạn chế bé uống sữa chẳng hạn. Điều này thì không đúng và nó làm tăng cái nguy cơ suy dinh dưỡng của bé, cũng như là làm trầm trọng thêm cái bệnh tiêu chảy, và có khi là đưa đến cái tình trạng mất nước rất là nguy hiểm, làm cái tình trạng bệnh của bé nặng thêm. Cho nên chúng ta phải cho trẻ ăn uống như bình thường, không có kiêng cữ thứ gì. Chúng ta có thể chia thành những cái bữa nhỏ để cho bé dễ tiêu hóa. Nếu mà trẻ không có các cái dấu hiệu mất nước như là mắt trũng, môi khô, hoặc là bé đòi uống, hoặc là không có các cái dấu hiệu nhiễm trùng như là sốt cao chẳng hạn, mà bé vẫn chơi, vẫn bú được, thì chúng ta an tâm xử lý tại nhà, và chúng ta bù nước tại gia đình chúng ta như cái hướng dẫn ở trên đây tôi vừa hướng dẫn quý vị. Và đặc biệt là chúng ta không được tự ý dùng kháng sinh, cũng như là không được dùng thuốc cầm ỉa cho bé. Bởi vì nếu mà dùng kháng sinh không đúng chỉ định thì không những không có lợi mà còn gây hại cho bé, làm cho cái tình trạng tiêu chảy còn trầm trọng hơn. Hơn nữa, khi mà bé bị rối loạn tiêu hóa như vậy đó thì những cái sữa hoặc thức ăn nó không tiêu hóa được, nó cần phải được tống ra ngoài hết. Mà chúng ta dùng những cái thuốc cầm ỉa như vậy thì những cái chất mà nó không tiêu hóa được nó tích lũy lại trong bụng, nó có thể làm
chướng bụng lên và có những cái trường hợp mà gây liệt ruột và phải đi cấp cứu ở bệnh viện chúng tôi đã thường gặp. Thì đó là những cái cách mà chúng ta xử lý một trẻ khi mà bị tiêu chảy tại nhà. Vậy thì có câu hỏi đặt ra là khi nào thì chúng ta cần đưa trẻ đi bệnh viện? Thì khi mà trong gia đình chúng ta có một trẻ bị tiêu chảy đó, thì quý vị nên nhớ rằng khi trẻ có một trong các cái biểu hiện sau đây thì chúng ta phải đưa trẻ đến ngay các cơ sở y tế để được các bác sĩ thăm khám và điều trị chuyên khoa. Có một trong các cái biểu hiện sau đây nha quý vị, chứ không phải có tất cả nha. Chỉ cần một trong các yếu tố sau đây thôi thì chúng ta phải đưa trẻ đi bệnh viện ngay. Thứ nhất là trẻ rất là khát, môi khô, thậm chí là trẻ khóc không có nước mắt nữa, thì đó là cái dấu hiệu mất nước. Chỉ cần một dấu hiệu này thôi chúng ta cũng phải đưa bé đi bệnh viện. Hoặc là trẻ sốt cao, thì đây là cái dấu hiệu của trẻ có cái biểu hiện nhiễm trùng, chúng ta cũng phải lập tức đưa trẻ đến cơ sở y tế. Hoặc là trong phân của bé có lẫn máu trong phân, chúng ta cũng phải lập tức đưa đi bệnh viện ngay. Hoặc là trẻ tiêu chảy trên 8 lần trong vòng 6 giờ thì chúng ta cũng phải đưa bé đi bệnh viện. Hoặc là bé nôn ói nhiều, đau bụng, hoặc là trẻ yếu, ly bì, khó chịu vật vã, thì khi mà một con em của chúng ta bị một trong các cái dấu hiệu nêu trên thì chúng ta ngay lập tức phải đưa bé đi bệnh viện để chúng tôi có những cái thăm khám y khoa chuyên sâu và có cái hướng điều trị kịp thời. Cuối cùng thì cái cách phòng ngừa bệnh tiêu chảy cấp này như thế nào? Điểm thứ nhất là chúng ta phải nuôi con bằng sữa mẹ hoàn toàn trong 6 tháng đầu và tiếp tục cho bú đến 18 đến 24 tháng. Tôi xin nhắc lại là nuôi con hoàn toàn bằng sữa mẹ trong 6 tháng đầu, và những tháng sau đó thì chúng ta ngoài ăn dặm ra chúng ta tiếp tục cho bé bú cho đến 18 đến 24 tháng. Thứ hai nữa là chúng ta phải cải thiện cái tập quán cho bé ăn dặm, chỉ cho ăn dặm sau 6 tháng thôi, không nên cho bé ăn sớm quá. Chúng ta sử dụng những cái nguồn nước hợp vệ sinh để sử dụng vào cái việc chế biến cũng như là chăm sóc hoặc là pha sữa cho bé uống và bằng một cái nguồn nước sạch. Chúng ta thực hiện rửa tay sạch bằng xà phòng trước khi chúng ta làm thức ăn hoặc là sau khi chúng ta đi vệ sinh. Chúng ta sử dụng cái nhà vệ sinh hợp lý và xử lý cái phân rác của trẻ một cách an toàn. Một cái điểm đáng lưu ý nữa là chúng ta nên đi tiêm phòng tiêu chảy do rotavirus từ 2 đến 4 tháng là chúng ta đã có thể là cho trẻ tiêm phòng cái vaccine này để tránh cái tình hình dịch tiêu chảy do cái siêu vi rotavirus này gây ra. Ngoài ra thì chúng ta phải hướng dẫn cho các cái bà mẹ xử lý đúng khi mà có con bị tiêu chảy và từ bỏ các cái tập quán sai lầm lạc hậu trong cộng đồng khi mà chúng ta chăm sóc trẻ bị tiêu chảy như tôi đã trình bày ở trên. Thì đó là những cái trình bày của tôi về cái căn bệnh thường gặp ở trẻ em, đó là căn bệnh tiêu chảy cấp, giúp cho các cái gia đình có con nhỏ của chúng ta có một cái kiến thức phổ quát nhất về cái căn bệnh tiêu chảy này, mà qua đó chúng ta có thể chăm sóc bé yêu của chúng ta một cái cách tốt nhất. Cũng xin nhắc lại là mục tiêu của phòng khám chúng tôi đó là truyền bá những cái kiến thức y học phổ quát nhất cho cộng đồng, chứ không phải là những cái kiến thức chuyên sâu. Nếu quý vị có nhu cầu tìm hiểu về các cái kiến thức y học chuyên sâu hơn thì chúng tôi sẽ trình bày với quý vị trong những cái chương trình khác. Mong quý vị quan tâm, hãy đăng ký kênh, like, chia sẻ và ấn vào cái nút chuông thông báo ở bên dưới màn hình để quý vị không bỏ lỡ những cái chương trình tiếp theo của chúng tôi được phát sóng vào mỗi sáng Chủ nhật hàng tuần. Cuối cùng xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt quý vị. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về chủ đề tiêu chảy cấp ở trẻ em. Hy vọng với những kiến thức mà chúng tôi đã cung cấp sẽ giúp cho các bậc cha mẹ có con nhỏ biết cách xử lý đúng đắn khi có trẻ bị tiêu chảy cấp tại nhà, tránh được những biến chứng đáng tiếc có thể xảy ra cho bé yêu của chúng ta. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi vào lúc 9 giờ sáng Chủ nhật hàng tuần. Cuối cùng xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt quý vị.